Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Như các bạn đã biết, thì sau vụ Tổng thống online Volodymyr Zelensky có chuyến công du để thăm vương của mình, đó là Biden đại đế. Được rồi, ở cái tuổi của ông ấy thì cũng xứng đáng được gọi là đại đế. Nếu nói Putin là vương của nước Nga ở thời hiện đại, thì Biden cũng là vương của nước Mỹ bằng khả năng nói chuyện với vong. Sau cuộc gặp gỡ như là được lên kế hoạch từ trước, thì chúng ta cũng đã thấy Ukraine đã được những người Mỹ viện trợ cho hệ thống phòng không Patriot cùng một loạt những khoản tiền và khí tài liên quan. Việc những người Mỹ hỗ trợ vũ khí cho Ukraine thì không còn lạ lẫm gì với tất cả chúng ta, bởi vì ai trong chúng ta cũng hiểu được mục đích của bọn họ. Tuy nhiên, thứ mà những người Mỹ muốn không hẳn chỉ là việc làm suy yếu nước Nga. Động thái hỗ trợ hệ thống phòng không Patriot vô cùng xịn sò, sang chảnh và tranh xả. Còn xịn sò như thế nào thì các bạn cứ xem video này sẽ rõ. Một câu hỏi được đặt ra rằng, tại sao những người Mỹ lại hỗ trợ hệ thống tên lửa Patriot cho Ukraine, một hệ thống mà tiêu tốn tới 1,8 tỷ đô la và mỗi quả tên lửa nó bắn đi có giá trị khoảng 3 đến 4 triệu đô la tùy từng thời điểm. Vâng, mục đích của hệ thống này đó chính là gây áp lực. Tuy nhiên, xin đừng nghĩ rằng gây áp lực cho những người Nga, bởi vì hệ thống này thật sự rất gây lú. Còn lú như thế nào thì các bạn lại xem video này sẽ rõ. Quốc gia thật sự mà những người Mỹ muốn gây áp lực bằng hệ thống này, đó là các đồng minh của bọn họ trong khối NATO. Đơn giản bằng việc tài trợ hệ thống rác thải có giá trị như vàng này, họ chỉ muốn nói với các nước đồng minh NATO rằng, đấy, ta đã bỏ rất nhiều tiền vào những hệ thống vũ khí tối tân nhất để tài trợ cho Ukraine, chúng mày cũng làm như vậy đi. Nếu không thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Như để minh chứng cho những lập luận của tôi nói là chính xác, thì ngay sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky tới Mỹ và về nước, thì những người Ukraine đã chuyển ngay sang chế độ xin xỏ bằng những lời lẽ hổ báo cáo trổn. Nó giống như kiểu mấy thanh niên mực chấm lung tung ở Việt Nam hay ra chợ xin đều mà chúng ta thường thấy. Vào mấy ngày trước, thì thư ký của Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine là Alexei Danilov đã nói như tát nước vào mặt các quốc gia thuộc châu Âu trên sóng truyền thông như sau. Nếu Đức không cung cấp xe tăng cho Ukraine thì cũng nên sẵn sàng chuẩn bị có chiến tranh trên lãnh thổ của mình đi. Gửi ông Olaf Scholz, nếu ông muốn những người Đức chiến đấu gần Berlin và gần Stuttgart trên những xe tăng của Đức với cả những người Nga, thì ông có thể tiếp tục trò chơi này, tiến hành nghiên cứu xã hội học ở đó để có câu trả lời rằng liệu có cần cung cấp xe tăng cho chúng tôi hay không. Trong khi có rất nhiều các quốc gia phương Tây đang tăng cường hỗ trợ Ukraine để chúng tôi có thể chiến đấu trước sự xâm lược của những người Nga, thì lại có một số quốc gia phớt lờ điều đó. Nhưng thách thức đối với cả châu Âu là rất lớn. Nhiều quốc gia hiểu được điều này. Bọn họ giúp chúng tôi 150% sức lực của mình. Chúng tôi xin nhắc lại là Ukraine yêu cầu Đức chuyển giao xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard của bọn họ cho chúng tôi. Chà, nghe xong chúng ta không nghĩ đây là những lời xin xỏ. Quả thật là toát mồ hôi mà. Được biết rằng xe tăng Leopard chính là một trong những xe tăng xịn sò nhất mà nước Đức sở hữu. Còn nó có lú như hệ thống Patriot của Mỹ hay không thì thú thật tôi cũng chưa tìm hiểu. Tuy nhiên, trọng tâm video hôm nay của chúng ta không phải là nói về chiếc xe tăng này, mà chúng ta sẽ nói về cái cách mà hệ thống này đang diễn ra, cái cách mà những người Mỹ đang làm suy yếu châu Âu chứ không phải là những người Nga. Cuối cùng, sau màn vừa xin vừa chửi của những người Ukraine, thì quốc gia này rốt cuộc cũng đã có xe tăng. Trên tờ Politico phiên bản châu Âu đã có một bài viết với tiêu đề như sau: Pháp, Đức và Mỹ đã đồng ý gửi xe tăng bọc thép vào vùng chiến sự cho Ukraine. Tờ báo này nhấn mạnh các cường quốc lớn của phương Tây cuối cùng đã quyết định gửi xe bọc thép tới Ukraine, một động thái mà giới lãnh đạo của Kiev đã yêu cầu không chỉ một lần. Hành động này được hy vọng rằng sẽ mang một sự thúc đẩy lớn cho Ukraine chiến đấu với quân đội của Vladimir Putin. Câu chuyện được bắt đầu sau khi người đứng đầu quốc phòng và an ninh của Ukraine vừa chửi vừa xin xe tăng xong, thì ngay lập tức Tổng thống của Pháp Emmanuel Macron thông báo rằng nước Pháp sẽ gửi xe tăng hạng nhẹ, xe chiến đấu bọc thép AMX-10 tới Ukraine. Có vẻ như là vị Tổng thống kiêm phi công trẻ này rất sợ mình sẽ là nạn nhân thứ hai bị những người Ukraine dèo đến. Vì vậy, ông đã quyết định nhanh chóng mở rộng sự giúp đỡ của mình để đáp ứng những nhu cầu của Ukraine đã bày tỏ như giới thu họ trên báo chí. Đây là lần đầu tiên một chiếc xe tăng do phương Tây thiết kế được chuyển giao cho Ukraine. Điều này vô hình chung đã gây áp lực lên các quốc gia khác bắt buộc phải làm theo. Tổng thống online Volodymyr Zelensky ngay lập tức on sim để mà cảm ơn Tổng thống Pháp vì đã hỗ trợ những chiếc xe tăng AMX-10. Ngay sau đó, ông ấy không quên kèm theo những lời nói đầy bóng gió như sau: không thể hiểu được là tại sao đến giờ Ukraine vẫn chưa được cung cấp xe tăng từ một số quốc gia phương Tây. Ngay lập tức, chỉ vài giờ sau đó, Đức và Mỹ cũng đã tuyên bố những động thái của quốc gia bọn họ. Những người Đức hứa sẽ cung cấp xe chiến đấu bộ binh Marder, trong khi Mỹ sẽ gửi xe chiến đấu Bradley cho Ukraine. Như được bảo nhau, một loạt các hệ thống xe tăng hạng nhẹ đã được gửi cho Ukraine, nhưng tất cả những chiếc xe tăng này không có chiếc nào thuộc cỗ máy chiến đấu hiện đại mà Ukraine thực sự mong muốn. Chẳng hạn như Leclerc, xe tăng tối tân của Pháp, Leopard của Đức hay M1 Abrams của quân đội Hoa Kỳ. Tất cả những xe tăng hạng nhẹ được cung cấp cho Ukraine chẳng khác nào như những xe tăng có từ thời Liên Xô.
Điểm nhấn duy nhất của lần hỗ trợ này đó là Berlin cũng hứa sẽ cùng với Mỹ trao hệ thống phòng không Patriot do Mỹ sản xuất cho Ukraine. Như vậy, tính tới thời điểm này, Ukraine sẽ nhận được 2 hệ thống Patriot, vừa đẹp đặt một cái ở góc trái và góc phải dinh tổng thống ở Kiev. Xung quanh có lẽ sẽ có khoảng 20 đến 30 hệ thống phòng không S-300 của Nga để bảo vệ 2 hệ thống Patriot, giúp cho 2 hệ thống này có thể bắn hạ những mục tiêu bay chậm nhất để cho những người Mỹ có video đăng quảng cáo trên YouTube tính hiệu quả của nó. Chẳng thế mà King of Show của nước Mỹ, vị vua linh hồn mang cái tên Biden, đã ca ngợi hệ thống Patriot này hoạt động hiệu quả ra sao ở Ukraine. Ông nói rằng hệ thống Patriot đang thực sự làm việc và người Nga bắt đầu nhận ra được điều đó. Patriot đang hoạt động rất hiệu quả, nó đang giúp đỡ rất nhiều cho những người Ukraine. Được rồi, ai chẳng muốn khoe khoang đồ của mình là tốt, nhưng nó sẽ có hiệu quả hơn nếu thực sự hệ thống Patriot này đã được chuyển tới Ukraine. Không những có khả năng nói chuyện với vong, mà Tổng thống Biden giờ đây còn có khả năng dự đoán trước tương lai như một nhà ngoại cảm. Được biết rằng các tổ hợp phòng không Patriot sớm nhất là giữa năm mới có thể chuyển tới Ukraine. Đúng là độc lạ Hoa Kỳ, ảo ma USA. Được rồi, dù tất cả những thứ này không phải là điều mà Ukraine muốn, nhưng có còn hơn không. Ít nhất, có những thứ vũ khí này sẽ giúp cho Ukraine có thể giành được một chiến thắng trước những người Nga. Tôi nhầm, ít nhất là có những thứ này có thể giúp cho Ukraine chống cự lại những người Nga, càng lâu càng tốt. Giống như Ngoại trưởng Đức sau khi cung cấp xe tăng cho Ukraine đã trả lời phỏng vấn như sau. Chúng tôi đã và đang cung cấp các loại thiết bị quân sự có thể tung ra một cú đấm quyết định vào các mục tiêu ở Nga tầm xa. Chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với những người Ukraine vì những gì họ cần cho giai đoạn tiếp theo. Và chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc đó với các đối tác quốc tế của mình để đảm bảo rằng tất cả bọn họ sẽ cung cấp những điều cần thiết đó. Vâng, nhưng khi hỏi tại sao vị ngoại trưởng này không cung cấp những chiếc xe tăng hiện đại nhất mà Đức có cho Ukraine để có thể tiện bề thắng Nga dễ dàng hơn thì chẳng thấy vị ngoại trưởng này nói gì. Rõ ràng, nhìn vào việc các nước thuộc NATO cung cấp vũ khí cho Ukraine để chúng ta thấy rằng ngay chính bản thân của bọn họ cũng không muốn những người Ukraine chiến thắng. Rõ ràng, bọn họ hoàn toàn có thể cung cấp các trang thiết bị hiện đại nhất mà mình có. Nhưng bọn họ cũng hiểu rằng nếu mình cung cấp những trang thiết bị này, điều này đồng nghĩa với việc bọn họ đang chiến đấu trực tiếp với những người Nga. Lúc đấy sẽ không còn một chiến thắng nào cho bọn họ nữa. Tất cả sẽ cùng nắm tay nhau để trở về trái đất thuở sơ khai. Một chiến thắng với cả phương Tây tập thể, rõ ràng đơn giản chỉ là việc Ukraine có thể cầm cự trước những người Nga càng lâu càng tốt. Ukraine không được phương Tây cho phép thắng. Với Mỹ, cứ duy trì tình trạng hiện tại là tốt đẹp nhất. Làm sụp đổ nước Nga chỉ là một phần nhỏ trong mong muốn của những người Mỹ. Thực tế, thứ bây giờ mà Mỹ mong muốn đó là làm sụp đổ hoàn toàn châu Âu. Bọn họ biết rằng thế giới đơn cực bây giờ đã bị phá vỡ bằng một thế giới đa cực do Nga và Trung Quốc tạo nên. Những người Mỹ cần phải đảm bảo rằng châu Âu không thể xoay chuyển, họ bắt buộc phải suy yếu, sau đó phải dự thuộc vào Mỹ. Nếu một châu Âu vẫn còn hùng mạnh, thì thử hỏi Mỹ còn giá trị gì trong thế giới đa cực đây? Bởi vậy chúng ta thấy được, bằng vào chiến tranh, Mỹ liên tục làm giàu từ châu Âu. Chỉ tính riêng vũ khí đốt để thay thế cho nguồn khí đốt từ những người Nga, châu Âu đã chi ra gần 1.000 tỷ đô la để giúp bọn họ mua những nguồn năng lượng khác chống chọi qua mùa đông của năm nay. Và chắc các bạn cũng biết, những người Mỹ hiện nay đang là nhà cung cấp khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG hàng đầu cho châu Âu. Chưa dừng lại ở đó, các tổ hợp công nghiệp quân sự của những người Mỹ đang bùng nổ nhờ cuộc khủng hoảng ở châu Âu qua quân cờ Ukraine và ở châu Á qua quân cờ Đài Loan. Mặt khác, ở trong chính nước Mỹ thì bọn họ tung ra những gói trợ giá để khuyến khích các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào quốc gia của mình. Điều này khiến cho nền kinh tế của Hoa Kỳ có một lợi thế rất lớn so với các nền kinh tế đối thủ khác là Liên minh châu cũng như châu Á. Mọi thứ đang dần chảy về Mỹ, bao gồm cả các ngành công nghiệp cũng như nhân tài tới nơi đây. Có thể nói rằng Mỹ thành công nhất vào năm 2022 và năm 2023, đó là việc xuất khẩu vũ khí của bọn họ sang các nước NATO tăng gấp đôi. Dưới sức ép của Mỹ trong cuộc xung đột với cả Ukraine, thì các nước của NATO đã quyết định tăng chi tiêu quốc phòng lên 2%. Đây thật sự là một khoản tiền khổng lồ, bởi vì trong trường hợp của Đức chẳng hạn, điều đó có nghĩa là Bộ Quốc phòng sẽ phải có ngân sách khoảng 80 tỷ đô la mỗi năm để cung cấp cho NATO, mà đứng đầu là những người Mỹ. Nếu tính cả các thành viên thuộc NATO khác cộng lại, con số này sẽ lên tới hơn 500 tỷ đô la mỗi năm. Sau khi Mỹ hoàn thành việc gây áp lực lên các nước NATO bắt bọn họ tăng chi tiêu quốc phòng, tiếp đó Mỹ sẽ lại tiếp tục gây áp lực để yêu cầu các quốc gia này đặt hàng các công ty vũ khí ở Hoa Kỳ. Một ví dụ là cách đây vài năm trước, EU đã thành lập một quỹ trị giá 13 tỷ euro để phát triển vũ khí mới. Đây cũng có thể hiểu là một gói trợ giá thúc đẩy sự phát triển của các công ty sản xuất vũ khí ở châu Âu. Hoa Kỳ chưa bao giờ muốn chuyển giao công nghệ các vũ khí quan trọng cho các công ty vũ khí ở châu Âu. Bọn họ không thích điều này và bọn họ càng không thích cái gói trợ giá này. Vì vậy, bọn họ quay ra đe dọa Liên minh châu Âu bằng các biện pháp trừng phạt nếu cái quỹ này không được thay đổi theo cái cách mà các công ty sản xuất vũ khí của Mỹ cũng được hưởng lợi từ gói trợ giá này của châu Âu. Trong một bức thư của Hoa Kỳ gửi cho châu Âu có một đoạn viết như sau. Trước khi các hiệp ước này được triển khai,
Chúng tôi khuyến khích bạn xem xét lại chúng với trọng tâm là các mục tiêu dài hạn của chúng ta đối với quan hệ đối tác an ninh xuyên Đại Tây Dương. Những hạn chế được áp đặt ngược lại chúng tôi sẽ không được hoan nghênh ở châu Âu và chúng tôi cũng không thích nhìn thấy chúng. Nói một cách đơn giản là Hoa Kỳ đang đe dọa, bọn họ sẽ trừng phạt Liên minh châu Âu nếu cái tổ chức này cứ thích chim chuột riêng với nhau. Những ví dụ này để chúng ta hiểu rằng giờ đây cuộc xung đột ở Ukraine giống như việc ngành công nghiệp vũ khí của Hoa Kỳ đang trúng xổ số. Hoa Kỳ đã vận chuyển số vũ khí trị giá khoảng 20 tỷ đô la cho Ukraine từ các kho của mình. Điều này cũng đồng nghĩa là bọn họ phải đặt hàng thay thế để lấp vào chỗ trống. Các nước EU cũng làm điều tương tự, cung cấp vũ khí cũ của họ cho Ukraine và sau đó phải đặt một lượng hàng lớn ở các ngành công nghiệp quốc phòng. Chỉ tính riêng chính phủ của Liên bang Đức đã phải huy động 100 tỷ euro để mua sắm các trang thiết bị vũ khí mới bổ sung vào kho của mình sau khi đã vận chuyển cho Ukraine. Và tất nhiên rồi, phần lớn của số tiền đó được đổ vào ngành công nghiệp quốc phòng của Hoa Kỳ. Quốc hội của Đức đã đặt hàng máy bay phá sản F-35 đắt đỏ của Mỹ. Được biết, chúng tiêu tốn ngân sách của chính phủ Liên bang Đức gần 10 tỷ euro. Không còn gọi là phá sản thì là gì, chưa biết hiệu quả đến đâu, nhưng tiền thì đã mất khá khá. Điều tương tự này cũng được áp dụng cho các quốc gia thuộc NATO khác. Những quốc gia chủ yếu đặt mua bệ phóng tên lửa HIMARS, hệ thống phòng không Patriot, xe tăng Abrams, tên lửa chống tăng Javelin, máy bay chiến đấu F-35 và đặt hàng những thứ tương tự do những người Mỹ sản xuất. Do đó, không có gì ngạc nhiên khi mà tạp chí Foreign Policy đã báo cáo rằng số lượng và giá trị vũ khí của Mỹ bán cho các quốc gia thành viên của NATO đã tăng gần gấp đôi vào năm 2022. Nhờ vào cuộc khủng hoảng ở Ukraine, các đơn đặt hàng của ngành công nghiệp quốc phòng Hoa Kỳ hiện đang thật sự bùng nổ. Vì vậy, để giữ cho các nghị sĩ của Hoa Kỳ có động lực bỏ phiếu cho các gói cứu trợ hàng tỷ đô la cho Ukraine, một báo cáo gần đây từ Daily Caller đã cho biết các đại biểu của Hoa Kỳ, đặc biệt là các đại biểu thuộc Đảng Dân Chủ, đã kiếm bộn tiền từ các cổ phần của bọn họ trong các công ty vũ khí của Mỹ. Rõ ràng là các nghị sĩ của Mỹ biết mình phải làm gì và hầu hết bọn họ sẽ kết thúc sự nghiệp của mình với tư cách là những tỷ phú. Bởi vậy, chúng ta có được độc lạ Biden. Khi ông ấy nói đúng thì ông ấy là tổng thống của Mỹ, còn khi ông ấy nói sai thì ông ấy chỉ là ông già lầm cẩm đã ngoài 80. Sẽ chẳng ai dám trách cứ ông ấy, ít nhất là các công ty sản xuất vũ khí, bởi vì ông ấy đã mang rất nhiều tiền cho bọn họ, cũng như chính bản thân ông ta. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì, bye bye.